Sấm Trạng Trình, tác giả Nguyễn Bỉnh Khiêm, giọng đọc Jessica Thảo Nguyễn. Vận lành mừng gặp tiết lành, thấy trong quốc ngữ lập thành nên câu. Một câu là một nhiệm màu, anh hùng gẫm được mới hầu giá cao. Trải vì sao mây che Thái Ất, thủa cung tay xe Nhật phù lên. Việt Nam khởi tổ xây nền, Lạc Long ra trị đương quyền một phương. Thịnh suy bỉ thái lẽ thường, một thời lại một nhiễu nhương nên lề. Đến Đinh Hoàng nối ngôi cửu ngũ, mở bản đồ rũ áo chấp tay. Ngự đao phúc chốc đổi thay, thập bát tử rầy quyền đã nổi lên. Đông A âm vị nhi huyền, Nam Phương kỳ mộc bỗng liền lại sinh. Chấn cung hiện Nhật quang minh, sóng lay khôn chống trường thành bền cho. Đoài cung vẽ rạng trăng thu, ra tay mở lấy đế đô vạn toàn. Sáng cửu thiên ám vần hồng Nhật, dưới lẫn trên ăn vẫn uống quen. Sửa sang muôn việc cầm quyền, ngồi không ai dễ khẳng nhìn giúp cho. Kìa liệt vương khí hư đồ ủng, mặt cường hầu ong ổng tranh khôn. Trời sinh ra những kẻ gian, mặt khôn đổi phép, mặt ngoan tham tài. Áo vàng ấm áp đà hay, khi xuôi đắp núi, khi xây xây thành. Lấy đạt điền làm công thiên hạ, được mấy năm đất lỡ giếng mòn. Con yết ạch ạch tranh khôn, vô già mở hội mộng tôn làm chùa. Cơ trời xem đã mê đồ, đã đô lại muốn mở đô cho người. Ấy lòng trời xuôi lòng bất nhẫn, suốt vạn dân cừu giận oán than. Dưới trên dốc chí lo toan, những đua bán nước bán quan làm giàu. Thống rủ nhau làm mồi phú quý, mấy trung thần có chí an dân. Đua nhau làm sự bất nhân, đã tuần bốn bể lại tuần đầu non. Dư đồ chia sẻ càng khôn, mối diền mang mát khiếp mòn lòng nhau. Vội sang giàu giết người lấy của, sự có chăng mặt nọ ai đôi. Việc làm thất chính tơi bời, minh ra bỗng lại thất thôi bấy giờ. Xem tượng trời đã dơ ra trước, còn hung hăng bạc ngược quá xưa. Cuồng phong cả sớm liền trưa, đã đờn cửu khúc còn thơ thi đề. Ấy tần vương ngu mê chẳng biết, để vạn dân dê lại giết dê. Luôn năm chật vật đi về, âm binh ở giữa nào hề biết đâu. Thấy nội thành tiếng kêu ong ổng, cũng một lòng trời chống khác nào. Xem người giường vững chim bao, nào đâu còn muốn ước ao thái bình. Một góc thành làm tâm chứng quỷ, đua một lòng ích kỷ hại nhân. Bốn phương rời rỡ hồng trần, làng cua mỏ cá lãng phân điếm tuần. Tiếc là những xuất dân làm bạo, khua dục loài thỏ cáo tranh nhau. Nhân danh trọn hết đâu đâu, bấy giờ thiên hạ âu sầu càng ghê. Hầm già lạc dấu khôn về, mèo non chi chí tìm về cố hương. Chân dê móng khởi tiêu tường, nghi nhau ai dễ sửa sang một mình. Nội thành ong ổng hư kinh, đầu khỉ tính sứ chèo thành lại sang. Bỡ mồ hôi bắt gian tái mã, giữa hai xuân bỗng phá tổ long. Quốc trung kinh dùng cáo không, giữa năm giả lại kiểm hung mùa màng. Gà đâu sớm gáy bên tường, chẳng yêu thì cũng bất tường chẳng không. Thủy binh cờ phất vần hồng, bộ binh tấp nập như ong kéo hàng. Đứng hiên ngang đố ai biết trước, ấy bắt binh sang việc gì chăng. Ai còn khoe trí khoe năng, cấm kia bắt nọ tưng bừng đôi nơi. Chưa từng thấy đời này sự lạ, bỗng khiến người giá họa cho dân. Muốn bình sao chẳng lấy nhân, muốn yên sao chẳng dục dân ruộng cày. Đã nên si hoàng linh đời Hán,
đúc tiền ra bán tước cho dân. Xung xoe những rắp cày quân, chẳng ngờ thiên đạo xây dựng đã công. Máy hóa công nắm tay dễ ngỏ, lòng báo thù ai dễ đã nguôi. Thung thăng tưởng thấy đạo trời, phù lê diệt mạc nghĩ dời quân ra. Các lầm bốn bể can qua, Nguyễn thì chẳng được sẽ ra lại về. Quân hùng binh nhuệ đầy khe, kẻ xưng cứu nước, kẻ khoe trị đời. Bấy giờ càng khốn than ôi, quỷ ma trật vật biết trời là đâu. Thương những kẻ ăn rau ăn giới, gặp nước bung con cái ẩn đâu. Báo thù ấy chẳng sai đâu, tìm non có rẫy chừng sâu mới toàn. Xin những kẻ hai lòng sự Chúa, thấy đâu hơn thì phụ thừa ân. Cho nên phải báo trầm luân, ai khôn mới được bảo thân đời này. Nói cho hay khảm cung rồng giấy, chí anh hùng xem lấy mới ngoan. Chữ rằng lục thất nguyệt giang, ai mà nghĩ được mới gan anh tài. Hễ nhân kiến đã dời đất cũ, thì phụ nguyên mới trổ binh ra. Bốn phương chẳng động can qua, quần hùng các xứ điều hòa làm tôi. Bấy giờ mở rộng quy khôi, thần châu thu cả mọi nơi vạn toàn. Lại nói sự hoàng giang sinh thánh, hoàng phúc xưa đã định Tây Phong. Lầu lầu thế giới sáng trong, lồ lộ mặt rồng đầu có chữ vương. Rõ sinh tài lạ khác thường, thuấn nghiêu là chí, cao quan là tài. Xem ý trời có lòng đãi thánh, dốc sinh hiền điều đỉnh nội mai. Chọn đầu thai những vì sao cả, dùng ở tay phụ tá vương gia. Bắc phương chính khí sinh ra, có ông bạch sĩ điều hòa hôm mai. Song thiên nhật rạng sáng soi, thánh nhân chẳng biết thì coi cho tường. Đời này thánh kế vị vương, đủ no đạo đức văn chương trong mình. Uy nghi trạng mạo khác hình, thác cư một gốc kim tinh phương đoài. Cùng nhau khuy sớm dưỡng nuôi, chờ cơ sẽ mới ra tài cứu dân. Bình thư mấy quyển kinh luân, thiên văn địa lý nhân luân càng màu. Ở đâu đó anh hùng hẳn biết, xem sắc mây đã biết thành long. Thánh nhân cư có thủy cung, quân thần đã định gìn lòng chớ tham. Lại dặn đấng tú nam chí cả, chớ vội vàng tất tả chạy rong. Học cho biết lý kiết hung, biết phương hướng bội chớ dùng làm chi. Hễ trời sinh xuống phải thì, bất kỳ chi ngộ màng gì tưởng trông. Kia những kẻ vội lòng phú quý, xem trong mình một thí đều không. Ví dụ có gặp ngư ông, lưới dài đâu sẵn nên công mà hòng. Xin khuyên đấng thời trung quân tử, lòng trung nghi ai nhớ cho tin. Âm dương cơ ngẫu ngô sinh, thái nhâm thái ất trong mình cho hay. Văn thì luyện nguyên bài quyết thắng, khen tử phòng cũng đấng khổng minh. Võ thông yên thủy thần kinh, được vào trận chiến mới càng biến cơ. Chớ vật vờ quen loài ông kiến, biết ray tay miệng biến nói không. Ngõ hay gặp hội vân rồng, công danh sáng chói chép trong vân đài. Bấy giờ phỉ sức chí trai, lọ là cho phải ngược xuôi nhọc mình. Nặng lòng thật có vĩ kinh, cao tay mới gẫm biết tình năm nào. Trên trời có mấy vì sao, đủ nho biền tướng anh hào đôi nơi. Nước Nam thường có thánh tài, ai khôn xem lấy hôm mai mới tường. Sau mấy lời để tàn kim quỷ, chờ hậu mai có chí sẽ cho. Trước là biết nẻo tôn phò, sau là cao chí biết lo mặt lòng. Xem đoài cung đến thời bất tạo, thấy vĩ tinh liệu rạo cho mau. Nguôi lòng tham tước tham giàu, tìm nơi tam hiểm mới hầu bảo thân. Trẻ con mang mệnh tướng quân, ngỡ oai đã giấy, ngỡ nhân đã nhường. Ai lấy gương vua u thủa trước,
loạn ru vì tham ngược bất nhân. Đoài phương ông khởi lần lần, muôn sinh ba cốc cầm binh giấy loạn. Mang mát một đỉnh Hoành Sơn, thừa cơ liền mới nổi cơn phục thù. Ấy là những binh thù thái thái, lòng trời xui ai nấy biết ru. Phá điền dầu khỉ cuối thu, tái binh mới động thập thò liền sang. Lọ chẳng thường trong năm khôn xiết, vẽ lại thêm hung kiệt mất mùa. Lưu tinh hiện trước đôi thu, bấy giờ thiên hạ mây mù đủ năm. Xem thấy những sương sâm tuyết lạnh, loài bất bình tranh mạnh hung hăng. Thành câu cá lửa tưng bừng, kẻ ngàn đông hải người rừng bắc lâm. Chiến trường chốn chốn cát lầm, kẻ nằm đầy đất kẻ trầm đầy sông. Sang thu chính huyết hồng tứ giả, noi đàn dê tranh phá đôi nơi. Đua nhau đồ tháng quần lê, bấy giờ thiên hạ không bề tựa nương. Kẻ thì phải thủa hung hoang, kẻ thì binh hỏa chiến trường chết oan. Kẻ thì mắc thủa hung tàn, kẻ thì bận của bỗng toan khốn mình. Muôn vương dựng ổ cắn tranh, điều thì làm trước xuất binh thủ thành. Bời bời đua mạnh tranh giành, ra đâu đánh đấy đem binh sớm ngày. Bể thanh cá phải ẩn cây, đất bằng nổi sấm cát bay mịt mù. Nào ai đã dễ nhìn u, thủy chiến bộ chiến mặc dù đòi cơn. Cây bay lá lửa đôi ngàn, một làn còn mấy chim đàn bay ra. Bốn phương cùng có can qua, làm sao cho biết nơi hào bảo thân. Đoài phương thực có chân nhân, quần tiên khởi nghĩa chẳng phân hại người. Tìm cho được chốn được nơi, thái nguyên một giải lần chơi trú đình. Bốn bề núi đá rỉu quanh, một đường tiểu mạch nương mình dãy an. Hễ đông nam nhiều phen tàn tạc, tránh cho xa kẻo mắt đao binh. Bắc kinh mới thật đế kinh, dấu thân chưa dễ dấu danh được nào. Chim hồng vỗ cánh bay cao, tìm cho được chốn mới vào thần kinh. Ai dễ cứu con thơ xa giếng, đưa một lòng tranh tiếng dục nhau. Vạn dân chịu thủa u sầu, kẻ dư đôi ngũ mới hầu hoan cho. Cấy cày thu đãi thời mùa, bấy giờ phá ruộng lọ chờ mượn ai. Nhân ra cận duyệt viễn lai, chẳng phiền binh nhọc chẳng nài lương thêm. Xem tượng trời biết đường đời trị, gẫm về sau họ Lý xưa nên. Dòng nhà để lấy dấu truyền, gẫm xem bốn báu còn in đời đời. Thần quy cơ nổ ở trời, để làm thần khí thủa nơi trị trường. Lại nói sự hoàng giang sinh thánh, sông bảo giang thiên đình ai hay. Lục thất cho biết ngày dài, phụ nguyên ấy thực ở đầy Tào Khê. Có thầy nhân thập đi về, tả phụ hữu trì cây cỏ làm binh. Dốc hết sức sửa sang vương nghiệp, giúp vạn dân cho đẹp lòng trời. Ra tay điều chỉnh hộ may, bấy giờ mới biết rằng tài yên dân. Lọ là phải nhọc kéo quân, thấy nhân ai chẳng mến nhân tìm về. Năm Giáp Tý vẽ khuê đã rạng, lộ ngũ tinh trinh tượng thái hanh. Ân trên vũ khí vân hành, kẻ thơ ký túy kẻ canh xuân đài. Bản đồ chẳng sót cho ai, nghìn năm lại lấy hội nơi vẹn toàn. Vững nền vương cha truyền con nối, giỏi muôn đời một mối xa thư. Bể kình tâm lặng bằng tờ, trăng thanh ai chẳng ơn nhờ gió xuân. Âu vàng khỏe đặt vững chân, càng bền thế nước vàng xuân lâu dài. Vừa năm Nhâm Tý xuân đầu, thanh nhàn ngồi tựa hương câu nghĩ đời. Quyển vàng mở thấy sấm trời, từ đinh đổi đời chỉ lục thất gian. Một thời có một tôi ngoan, giúp trong việc nước gặp an thái bình. Luận chung một tập kim thời, tướng quyền tử sĩ nam nhi học đòi.
trượng phu có chí thời coi, những câu nhịp nhạc đáng đôi nhành vàng. Tài này nên đấng vẻ vang, biết chừng đời trị, biết đường đời suy. Kể từ nhân đoạn mà đi, số chưa gặp thì biết hòa chép ra. Tiếc thay hiền sĩ bao già, ước bằng bành tổ ắt là thải công. Thử cho tay giúp ra dùng, tài này so cùng tài trước xem sao. Trên trời kể chín tầng cao, tay nghe bằng một ti hào biết hay. Hiềm vì sinh phải thời này, rất thù mở nước tiếc thay chân đời. Hợp đà thay thánh nghìn tài, giáng sinh rủi kiếp quỷ ma nhà trời. Nói ra thì lậu sự đời, trái tai phải lụy tài trai khôn luận. Nói ra am chúa bội quân, đương thời đời trị xoay vần được đâu. Chờ cho nhân đoạn hết sau, đến chừng đời ấy thấy âu nhiễu nàng. Trời xui những kẻ ắt gian, kiếp độc đạo thiết làm loạn có hay. Vua nào tôi ấy đã bày, trên đầu bất chính dưới nay giấy loạn. Đua nhau bội bạn nghịch vi, ít gia phi kỷ dân thì khổn thay. Tiếc tài gẫm được thời hay, đã sao như vậy ra tay sẽ dùng. Tài trai có chí anh hùng, muốn làm tướng súy lập công xưng đời. Khá xem nhiệm nhạc tội trời, cơ mưu nhiệm nhạc mấy trai anh hùng. Đi tìm cho đến đế cung, rấp phù xuất lực đế cung được toàn. Bảo nhau cương kỹ cho tường, bốn phương cũng được cho yên trong ngoài. Chờ cho động đất chuyển trời, bấy giờ thánh sẽ nên tay anh hùng. Còn bên thì nấu chưa xong, nhân lực cướp lấy thiên công những là. Đời ấy những quỷ cùng ma, chẳng còn ở thật người ta đâu là. Trời cao đất rộng bao xa, làm sao cho biết cửa nhà đế vương. Dù trai ai chữa biết tường, nhất thổ thời sĩ khảm phương thủa này. Ý ra lục thất gian nay, thời vận đã định thời này hưng vương. Trí xem nhiệm nhặt cho tường, bảo gian thánh xuất trung ương thủa này. Vua ngự thạch bàn xa thay, đại ngàn vắng vẻ những cây cùng rừng. Gà kêu vượn hót vang lừng, đường đi thỏ thẻ dậm chân khôn dò. Nhân dân vắng mặt bằng tờ, sơn lâm vào ổ đổ nhờ khôn thay. Vua còn quốc nguyệt cày mây, phong điều vũ thuận thú rầy an dân. Phong đăng hòa cốc chứa chan, vua ở trên ngàn có ngũ sắc mây. Chính cung phương khảm vần mây, thực thay thiên tử là nay trị đời. Anh hùng trí lượng thời coi, công danh chẳng ngại tìm đòi ra đi. Tìm lên đến thạch bàn khê, có đất sinh thánh bên kia cuối làng. Nhìn đi nhìn lại cho tường, dường như chữa có sinh vương đâu là. Chẳng tìm thì đến Bình Gia, thánh chưa sinh thánh báo ca địa bình. Nhìn xem phong cảnh cũng xinh, Tả Long triều lại có thành đợt vây. Hữu hổ uống khúc giang này, Minh Đường thất diệu trước bày mặt tai. Ở xa thấy một con voi, cúi đầu quen bụi trong vời hồ sâu. Ấy điềm thiên tử về chầu, tượng trưng đế thánh tô lâu trị đời. Song thiên nhật nguyệt sáng soi, sinh đặng chúa ấy là ngôi chẳng cầu. Đến đời thịnh vượng còn lâu, đành đến tam hợp chia nhau sẽ làm. Khuyên cho đông bắc tây nam, muốn làm tướng súy thì xem trong này. Thiên sinh thiên tử ư hỏa thôn, một nhà họ Nguyễn phúc sinh tôn. Tiền sinh cha mẹ đã cách trở, hậu sinh thiên tử bảo giang môn. Kìa cơn gió thổi lá rung cây, rung bắc sang nam đông tới tây. Tan tác kiến kiều an đất nước, xác xơ cổ thụ sạch ám mây. Sơn lâm nổi sóng mù thao cát,
hưng địa tràn giang hóa nước đầy, một gió một yên ai sùng bái, cha con người vĩnh bảo cho hay. Con mùng búng tích con quay, vù vù chóng chóng gió bay trên đài, nhà cha cửa đóng then cài, ầm ầm sấm động hỏi người đông lân. Tiếc tám lạng thương nửa cân, biết rằng ai có du phần như ai, bắt tay nằm nghỉ dông dài, thương người có một lo hai phần mình. Canh niên tân phá, tuất hợi phục sinh, nhị ngũ dư bình, long hổ xà đầu khởi chiến tranh. Càng qua tứ xứ loạn đao binh, mã đề dương cước anh hùng tần, thân dậu niên lai kiến thái bình. Non đoài vắng vẻ bấy nhiêu lâu, có một đàn xà đánh lộn nhau, vượn nọ leo cành cho sĩ bóng, lợn kia làm quái phải sai đầu, chuột nọ lăm le mong cản tổ, ngựa kia đủng đỉnh bước về tàu. Hùm ở trên rừng gầm mới dậy, tìm về quê cũ bắt ngựa tàu. Cửu cửu kiền khôn dĩ định, thanh minh thời tiết hoa tàn, trực đáo dương đầu mã vĩ, hồ binh bát vạn nhập Trường An. Bảo giang thiên tử xuất, bất chiến tự nhiên thành, Lê dân bảo bảo noãn, tứ hải lạc Âu ca. Dục đức thánh nhân hương, hoa kiều cư bắc phương, danh vi Nguyễn gia tử, kim tịch sinh Ngưu Lang. Thượng đại nhân bất nhân, thánh ất dĩ vong ân, bạch hổ kim đai ấn, thất thập cổ lai xuân. Bắc hữu kim thành tráng, nam tạc ngọc bích thành, hỏa thôn đa khuyển phệ, mục giả dục nhân canh. Phú quý hồng trần mộng, bần cùng bạch phát sinh, anh hùng vương kiếm kích, manh cổ đổ thái bình. Nam Việt hữu ngưu tinh, quá thất thân thủy sinh, địa giới sĩ vị bạch, thủy trầm nhi bắc kinh. Kỷ mã xu dương tẩu, phù kê thăng đại minh, chư thử giai phong khởi, thình mão xuất thái bình. Phân phân tùng bắc khởi, nhiễu nhiễu xuất đông chinh, bảo sơn thiên tử xuất, bất chiến tự nhiên thành. Thủy trung tàn bảo cái, hứa cập thánh nhân hương, mộc hạ châm châm khẩu, danh thế xuất nan lương. Danh vi Nguyễn gia tử, tinh bản tại Ngưu Lang, mại giữ Lê Viện Dưỡng, khởi nguyệt bộ đại giang. Hoặc kiều tam lộng ngạn, hoặc ngụ kim lăng cương, thiên giữ thần thực thủy, thủy trình ngũ sắc quang. Kim kê khai lựu điệp, hoàng cái xuất quý phương, nhân nghĩa thủy vi địch, đạo đức thực giữ đương. Tổ truyền nhị thập ngũ, vận khải ngũ viên trường, vận đáo dương hầu ách, chấn đoài cương bất trường. Quần giang đạo danh tự, bách tính khổ tai ương, càng qua tranh đấu khởi, phạm địch tánh hung hoang. Ma vương sát đại quỷ, hoàng thiên tru ma vương, kiền khôn phú tái vô lương, đào viên đỉnh phát quần dương tranh hùng. Cơ nhị ngũ thư hùng vị quyết, đảo hoàng sơn tam liệt ngũ phân, ta hồ vô phụ vô quân, đào viên tán lạc ngô dân thủ thành. Đoài phương phước địa giáng linh, cửu trùng thủy ứng long thành ngũ vân. Phá điền thiên tử giáng trần, dũng sĩ nhược hải mưu thần như lâm. Trần công nai thị phúc tâm, giang hồ tử sĩ đào tìm xuất du. Tướng thần hệ xuất y chu, thứ kỵ phục kiến đường ngu thi hành. Hiệu xưng thiên hạ thái bình, đông tây vô sự nam thành quốc gia. Cảm ơn bạn đã theo dõi video trên kênh Jessica Thảo Nguyễn.
Đừng quên nhấn nút đăng ký và nhấn chuông để cập nhật những video mới nhất của chúng tôi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những chuyên đề tiếp theo của kênh Jessica Thảo Nguyễn. Xin chúc bạn và gia đình những điều tốt đẹp nhất.